Chào các bạn đã quay trở lại với cái kênh Thanh Cooking, món chay ngon. Giờ các bạn thấy mình đã hoàn thành cái món tai heo mình sốt kiểu Thái nè các bạn, ngâm kiểu Thái ha. Các bạn thấy hấp dẫn ha. Ăn nó thử nó như thế nào nha các bạn. Cái gia vị nó thấm vô cái phần tai heo chay của mình ha. Rồi đu đủ với lại củ cải thì nó giòn, nó hơi chua chua các bạn, hơi ngọt ngọt. Ăn cũng rất là bắt luôn các bạn, ăn cũng rất là lạ miệng ha. Nó hơi cay cay nữa ha, có mùi thơm của sả nè, gừng nè, củ hành nè các bạn, ăn rất là bắt luôn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là lẩu tai heo chay mình sốt kiểu Thái nha các bạn. Mình ngâm kiểu Thái. Giờ tiếp tiên thì mình sẽ có đây là một bịch lẩu tai heo chay nè, với rau lạc nè các bạn. Nó là 150g nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là chất đu đủ xanh này các bạn. Đó, mình đã gọt sẵn rồi. Thì đây là 300g đu đủ xanh. Đây là 200g cà rốt. Một cọng sải nha các bạn. Tiếp theo gia vị thì mình sẽ có đây là 50g gừng ha. 30g củ tỏi, củ hành tím nè các bạn. Đây là cũng là 30g tỏi luôn. Mình đã lột sẵn rồi đó các bạn. Tiếp theo là đường ha. Mình sẽ sử dụng đây là 200g đường. Đây là 10g ớt bột các bạn. Đây là 100ml nước mắm. Đây là 200ml giấm nuôi nè. Đây là 100ml, xin lỗi các bạn, đây là 100g me ha. Đây là ớt. Ớt thì mình sử dụng 50g thôi các bạn. Còn đây là 3 trái tách ha. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Thì mình sẽ đi cắt cái này các bạn, cắt ra và các bạn rửa với nước muối lại ha. Các bạn, bây giờ mình sẽ để nước với lại muối vô nha. Và bây giờ mình sẽ cho muối này nha các bạn. Khoảng 1 muỗng cà phê. Rồi, giờ mình sẽ cho nước vô đây các bạn, ngâm cho mình từ 5 đến 7 phút nha. Tại vì người ta để vô đây ngâm các bạn có chất bảo quản á, cho nên mình ngâm sẽ bỏ đỡ cái nước cần chất bảo quản của nó đi. Thời gian mà mình đợi mình rửa cái phần lẩu tai heo chay ha, thì mình sẽ bào cái phần này ra nha các bạn. Các bạn bào nó ra miếng vừa ăn ha, hoặc là các bạn có thể xắt mỏng nó ra cũng được. Các bạn bào mỏng nó ra miếng như thế này nè, hoặc là các bạn có thể xắt mỏng nó ra như thế này cũng được nè các bạn. Bào ra cái miếng vừa ăn ha. Các bạn bào như vậy cho đến hết cái miếng đu đủ của mình nha. Đu đủ mình đã bào xong rồi nè các bạn. Giờ các bạn muốn cái đu đủ của mình nó giòn hơn ha, thì các bạn sẽ để dầm cái thau nước đá nha các bạn. Để vô cái thau nước như thế này nè. Thì các bạn ngâm ha, ngâm cho đến khi nào mà nó lạnh thiệt lạnh đó các bạn. Ngâm khoảng chừng 15 phút hoặc là 20 phút là cái đu đủ của mình nó rất là lạnh rồi.
ngâm trong cái nước đá các bạn, thì cái đu đủ của mình nó sẽ bớt mũ ha, không còn cái mũ đu đủ nữa. Và cái nước đá thì nó sẽ làm cho cái miếng đu đủ mình nó sẽ giòn hơn, nó không bị mềm. Cái phần lỗ tai mình đã ngâm, mình đã xả nước rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đi xào sơn đó nha. Rồi các bạn bắt một cái chảo lên bếp nha. Cái bếp này nóng thì các bạn sẽ cho dầu vô. Đó. Khi mà dầu mình nóng thì mình sẽ cho cái phần lỗ tai heo chai này vô nha các bạn. Các bạn hạ lửa nhỏ xuống nha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái muỗng này nè các bạn, mình sẽ sử dụng nửa muỗng cà phê muối nha. Còn 3 muỗng cà phê bột ngọt. Rồi mình sẽ sử dụng cái muỗng nhỏ này. Rồi mình sử dụng 1 muỗng đường nha các bạn. Bây giờ mình sẽ xào nó sờ lại. Khi mà nó thấm gia vị là mình tắt bếp được rồi đó các bạn. Mình đã xào xong, mình tắt bếp, mình sẽ cho ra một cái chảo nha các bạn. Xin lỗi các bạn, mình sẽ cho nó ra một cái dĩa. Bây giờ mình cũng đã đi xắt cà rốt luôn rồi các bạn. Cà rốt này thì các bạn có thể thái xắt mỏng mỏng ra ha. Đó, các bạn xắt cho nó mỏng mỏng như thế này nè. Các bạn có thể tạo thành những cánh hoa ha, hoặc là như thế nào thì các bạn tùy thích của các bạn. Đó, các bạn xắt mỏng mỏng như thế cho đến hết cái phần cái củ cà rốt này của mình nha. Bây giờ mình đã xắt xong, mình cũng đã tạo xong những cái bông như thế này nè các bạn. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ đi pha cái nước sốt nha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cho giấm vô đây nha các bạn. Đây là 200 ml giấm nha. Giấm nuôi đó các bạn. Đây là đường nè. Mình sử dụng chén này là 100 các bạn. 150g đường á. Mình sẽ quậy vô đây ha. Các bạn bắt lên bếp nha, đun cho nó sôi xíu. Các bạn đặt cái nồi nước giấm này của mình lên trên bếp ha. Các bạn chỉ không có cần nó sôi quá nha các bạn. Chỉ cần nó vừa tan đường của mình là được ha. Nếu các bạn mới đảo đều như thế này ha, cho nó tan đường của các bạn. Thời gian mình đợi giấm với đường của mình nó sôi ha. Giờ mình sẽ xắt gừng với lại tỏi luôn nha các bạn. Các bạn xắt gừng với tỏi lát lát ra nha. Xắt lát mỏng. Các bạn xắt như thế này nè, đến hết cái phần gừng ha. Rồi bây giờ gừng ha, mình đã xắt xong. Tỏi với lại củ hành mình cũng đã xắt luôn rồi đó các bạn. Các bạn đu đủ thì mình đã ngâm xong rồi ha, mình vớt ra để cho ráo rồi đó các bạn. Bắt đầu mình sẽ trộn nó nha. Mình cho đu đủ ha, cà rốt nè, mình sẽ cho vô đây luôn. Tỏi ớt, tỏi với gừng, cái củ hành mình sẽ cho vô đây luôn các bạn. Cái phần giấm đường á của mình ha thì mình đã nấu xong rồi, mình để nguội rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ lượt cho nó vô đây nha.
Các bạn trộn nó lên nha. Các bạn trộn nó lên, các bạn để 30 phút ha, cho nó thấm gia vị vô đây nha các bạn. Lúc mà mình nấu nước giấm đường á, thì mình đã dặn vô đây một ít xíu muối thôi. Các bạn nhặt một ít muối thôi cho nó đậm vị lại nha các bạn. Rồi các bạn đã xong rồi đó thì các bạn để đây cho mình 30 phút nha. Mà mình đợi cái phần đu đủ mình thấm ha, thì mình sẽ làm cái nước sốt me nha các bạn. Mình ngâm me trước nha. Mình đã sử dụng 100g me nè các bạn. Thì các bạn sử dụng 100g me thì các bạn sử dụng cho mình 100ml nước ấm nha. Bạn ngâm cho cái phần me này nó nở ra các bạn, mình lấy cái nước cốt me thôi nha. Mình đợi me của mình nó ra nó ấy các bạn ha, nó nở ra thì mình sẽ đi lặt những trái ớt này nha. Bạn lặt cái cuốn bỏ đi. Ớt này là ớt hiểm mặn đó các bạn. Các bạn lặt cái cuốn của nó hết bỏ ha. Rồi ớt thì mình đã lặt xong, đó mình đi lượt me thôi. Bạn lượt, bạn lấy cái cốt của nó này nè. Rồi bây giờ mình đã lấy nước cốt chanh ha, mình sẽ cho đầy vào 100ml nước mắm chai nha các bạn. Và 50g đường ha. Bạn quậy cho tan đường ra. Rồi mình sẽ cho một ít ớt vô nha các bạn. Và ớt bột mình cũng sẽ cho hết vô đây luôn. Những cái trái ớt này mình cũng cho nó vô đây luôn. Các bạn quậy cho nó tan đường ra nha. Rồi cái chén nước sốt của mình này đó các bạn. Cái phần đu đủ thì chúng ta đã ngâm được 30 phút rồi, chúng ta sẽ vớt nó ra nè các bạn. Đó, đây mình sẽ vớt hết nó ra. Để vô cái tô này nó hơi nhỏ nè các bạn, mình sẽ xớt ra cái thau cho nó lớn hơn ha, cho nó rộng rãi dễ trộn. Các bạn chắc cho thiệt khô nước nha, khô nước nữa lát mình trộn nó mới ngon. Tay hàng mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn nha các bạn. Đây là cái chén nước mắm mèn của mình nè các bạn. Sẽ chắc là nó hết vô đây nha. Trái hạnh mình cũng phải cho nó vô đây luôn. Cái hạnh thì các bạn xắt nó ra nha. Các bạn xắt những cái trái hạnh nó ra nhỏ nhỏ như thế này nè, miếng làm 2 làm 3 đó các bạn. Rồi các bạn trộn ha. Xong rồi đó các bạn. Thì bây giờ thì nó cơ bản đã hoàn thành cái món tai heo mình sốt kiểu Thái ha. Giờ thì nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.
Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.